Bạn tránh kem chống nắng hóa học vì sợ nó gây hại da. Bạn không dùng kem chống nắng vì nghĩ là nó gây nổi mụn. Bạn dùng kem chống nắng khoáng kẽm titan vì nghĩ là nó lành hơn, nó bảo vệ da tốt hơn. Ba niềm tin này hầu như ai cũng có. Hôm nay mình sẽ cùng bóc tách với mọi người là cái nền tảng phía sau nó không vững cho mọi người nghĩ, và mình sẽ nói dựa trên góc độ của một người ngồi ở bàn cung cấp nguyên liệu cho các brand, dựa trên dữ liệu, dựa trên data cụ thể, không phải là một bài blog hay là một bài review. Vì sự thật khó chịu của năm 2025 là cái chai kem chống nắng tệ nhất trên bao bì để SPF 50, đo ra SPF bằng 4, đo 8 lần ra 8 chỉ số khác nhau, và nó là kem chống nắng gốc kẽm. Thì cái niềm tin kem chống nắng khoáng như là kẽm titan nó về da như một tấm khiên, nó hầu như không có cơ sở. Chào mọi người, mình là Thủy Lindsay. Basic của mình là kỹ sư công nghệ sinh học. Thì mình có nhiều năm làm việc trong mảng cung cấp nguyên liệu cho các brand. Thì một phần công việc của mình lúc đó sẽ là chọn cái màng lọc chống nắng cho các brand cũng như các thành phần trong công thức, đưa ra các cái dữ liệu data phía sau. Thì cái cuộc tranh cãi kem chống nắng hóa học gây hại da từ trong ngành nó đã kết thúc từ rất lâu rồi. Thì brand đưa cho mình một cái yêu cầu là công thức kem chống nắng có chỉ số là SPF 50, cảm giác trên da mượt, nhẹ, nhanh thấm. Thì cái cuộc thảo luận tiếp theo không phải là UV filter này độc không, UV filter kia hại không, mà là chọn combo UV filter như thế nào, trong nền tảng dung môi ra sao, chất nhũ hóa như nào, chất làm mềm, chất tạo màng. Những nỗi sợ mà bạn thấy ở trên mạng, ở trong ngành nó không có tồn tại theo cách đó. Vấn đề là nỗi sợ kem chống nắng là một tin đồn được lặp lại. Ví dụ nhỏ nha, hỏi 10 người là kem chống nắng hóa học có an toàn không, thì hầu như là 7 người sẽ trả lời là hình như là không an toàn, hình như là hại da. Nhưng hỏi một câu lý do phía sau vì sao nghĩ là nó hại da thì không ai trả lời được. Mọi nỗi sợ kem chống nắng đều đi từ một cái bẫy, đó là não mình nghe hóa học tự động dịch ra không an toàn, não mình nghe khoáng tự nhiên tự động dịch ra là an toàn. Thực ra cả hai chỉ là phản xạ với cái tên. Mọi người giữ cho mình câu hỏi này xuyên suốt video, đó là cái này là do màng lọc hay là do công thức. Tại vì mọi hiểu lầm đều do mình gộp cả hai ý làm một. Đi sâu vào phần đầu tiên là kem chống nắng chặn tia UV bằng cách nào và cách người trong ngành nhìn. Thì trước tiên mình bỏ hai cái khái niệm mà sai lầm trước, đó là không có tồn tại khái niệm kem chống nắng hóa học và kem chống nắng vật lý. Người trong ngành sẽ là kem chống nắng vô cơ và kem chống nắng hữu cơ. Ý chỉ cái UV filter được dùng là UV filter hữu cơ hay là UV filter vô cơ. Này là về cấu trúc hóa học của nó, không phải là phân biệt về độ an toàn. UV filter hữu cơ tức là cái hóa học của mọi người đang hiểu ấy. Hãy hình dung nó như là một cái anten nhỏ. Khi mà nó nhận năng lượng từ ánh sáng mặt trời, nó sẽ, cái anten nó rung lên, nó ở trạng thái kích thích và hấp thụ cái năng lượng từ ánh sáng mặt trời, nhả ra một chút nhiệt, sau đó quay trở về trạng thái cơ bản. Vòng lặp mà nó hoạt động nó sẽ được lặp đi lặp lại liên tục ở trạng thái cơ bản, nhận năng lượng, kích thích, nhả nhiệt về trạng thái cân bằng. Tiếp theo, UV filter kẽm titan, mọi người hay nghĩ nó hoạt động như một tấm khiên, tức là nó nhận năng lượng ánh sáng mặt trời, nó phản xạ lại ra bên ngoài. Nhưng thực ra kẽm và titan cũng chỉ hoạt động ở mức phản xạ đó khoảng 4 đến 5% thôi. 95% còn lại là cũng hoạt động hấp thụ giống tương tự với UV filter hữu cơ giống như lúc nãy mình nói. Mọi người có nhớ mình lặp đi lặp lại ở trong video trước, đó là độ bền quang của một cái UV filter là yếu tố rất là quan trọng khi làm một công thức chống nắng không? Thì cái việc mà vòng lặp ở trạng thái cơ bản nhận năng lượng từ tia nắng, nhả năng lượng dưới dạng nhiệt và quay về trạng thái cơ bản, vòng lặp đó lặp đi lặp lại được bao lâu thì là độ bền quang của một cái UV filter. Lần trước mình có nhắc là avobenzone độ bền quang của nó kém, tại vì sau khoảng 1 giờ là nó mất khoảng 40% cái khả năng tiếp nhận cái năng lượng ánh sáng mặt trời đó rồi. Còn những cái UV filter gọi là xịn hơn, độ bền quang tốt hơn, thì ví dụ như Tinosos S, BMT, thì cái khả năng mà nó lặp đi lặp lại cái vòng lặp là nhận nhả năng lượng dưới dạng nhiệt, sau về trạng thái cơ bản nhận nhả năng lượng đó, nó liên tục hàng giờ. Tóm lại kết luận của phần này là cả UV filter hữu cơ và UV filter vô cơ đều hoạt động bằng cách chủ yếu là hấp thụ tia UV và nhả ra dưới dạng nhiệt. Cái ranh giới là hóa học là hấp thụ xấu, vật lý là phản xạ là tốt, chỉ là ngôn ngữ marketing.
về cơ chế nó không có tồn tại, chúng chỉ là hai công cụ khác nhau về tester, về độ phủ, về khả năng hấp thụ tia UV, không phải là hai phe đạo đức. Tiếp theo là nỗi sợ kem chống nắng ngấm vào máu. Thì nỗi sợ này có một hạt nhân mình hiểu, đó là năm 2019-2020 FDA có tiến hành một cái thử nghiệm bôi lượng lớn kem chống nắng hữu cơ trên da và test cái hàm lượng UV filter ngấm vào máu. Thì sau đó có một số UV filter nó ngấm vào máu thật. Tuy nhiên họ có khẳng định cái việc ngấm vào máu không có nghĩa là nó không an toàn, và họ khuyên không nên ngừng dùng kem chống nắng. Tuy nhiên sau đó tất cả báo đài marketing giật tít là kem chống nắng hóa học ngấm vào máu gây hại. Đó là cái nỗi sợ, cái hạt nhân cho cái nỗi sợ kem chống nắng hóa học ngấm vào máu. Nhưng mà mọi người ơi, ngấm vào máu và gây hại là hai yếu tố khác nhau hoàn toàn. Suy nghĩ một cái rất là đơn giản, mình uống cà phê buổi sáng từ 6 giờ đến 8 giờ, caffeine vẫn tồn tại trong máu. Có ai nói là cà phê nguy hiểm không? Không. Tiếp theo mình đi sâu vào nỗi sợ thứ ba, đó là kem chống nắng gây nổi mụn và thủ phạm thực sự phía sau. Cái nỗi sợ là kem chống nắng gây nổi mụn làm cho nhiều bạn da dầu mụn không dùng kem chống nắng, và đây là một sự thiệt thòi lớn cho làn da. Tại vì như mình nói, cái tia nắng nó có tác động sâu đến làn da, trước tiên về việc đen da, sạm nám, sau đó là về lão hóa, nhăn xệ. Thì thực chất cái việc kem chống nắng gây nổi mụn không phải đến từ một mình cái UV filter, mà là đến từ cái kết cấu, đến từ cái công thức chung của cái kem chống nắng. Mình giả sử mọi người tin là kem chống nắng khoáng titan kẽm là lành tính, cho nên mọi người sẽ dùng kem chống nắng khoáng kẽm titan. Nhưng mà cái đánh đổi đó là muốn kẽm titan nó được hiệu quả phải dùng hàm lượng rất lớn, thông thường là 18 đến 25%. Điều này tương đương với phải dùng một hàm lượng lớn dầu este để mà phân tán nó trong công thức. Và khi mà dùng hàm lượng lớn như vậy tương đương với việc da trắng bệch cho kẽm và titan. Thứ hai là cái màng nó rất là bết, rất là dính, dầu nhiều, giữ cái dầu nhờn, bã nhờn ở trong da. Buổi tối mình về mình rửa không kỹ, mình tẩy trang không kỹ, dẫn đến là gây mụn. Đó. Thì cái niềm tin kem chống nắng gây mụn nó chỉ là đến từ cái kết cấu. Sau này mọi người hãy chọn một kết cấu phù hợp với da của mình. Và có một điều mình muốn nói ở đây nữa, đó là một số cái kem chống nắng, một số sản phẩm ở trên thị trường sẽ để dòng chữ là không gây mụn. Thực ra ở trong ngành không có một tiêu chuẩn nào cụ thể để verify, để đánh giá và kiểm nghiệm cho cái này hết. Do đó mọi người hãy dừng cái việc mà nhìn cái dòng chữ không gây mụn như là một cái bằng chứng, một cái bảo chứng cho cái làn da của mình nha. Lần tới nếu mà mọi người có thấy nó thì hãy xem xét tiếp phần tiếp theo, đó là cái tester nó có nhẹ, nó có phù hợp với da của mọi người không, và xem cái phần tiếp theo. Kết luận của phần này là cái nỗi sợ kem chống nắng gây nổi mụn là đúng về trải nghiệm, tuy nhiên không đúng về thủ phạm. Lần tới mọi người hãy xem về tester xem nó có phù hợp trên da mình không. Tiếp theo đó là đọc cái bảng thành phần. Tiếp theo nữa là hãy tẩy trang cẩn thận, rửa mặt sạch sẽ sau khi dùng kem chống nắng. Phần tiếp theo đó là cái niềm tin kem chống nắng khoáng an toàn hơn. Thì mọi người có nhớ ở đầu video mình có nói năm 2025 ở Úc họ đo cái kem chống nắng SPF trên bao bì là 50, đo ra là 4, đo 8 lần ra 8 chỉ số khác nhau, thì kem chống nắng nó là kẽm. Vấn đề ở đây không phải là kẽm hay titan mà là cái công thức. Một công thức kem chống nắng dùng thuần kẽm hoặc titan đòi hỏi cái phần trăm của kẽm và titan rất cao, lên đến 18-25%, tương đương với việc kem chống nắng nó bết dính, vệt trắng ở trên da. Thì người làm công thức phải rất là tối ưu cái phần trăm hàm lượng sử dụng, tối ưu với cái chất dầu nền, và làm sao để trải cái lớp màng đồng đều trên da. Khi mà làm ẩu thì cái lớp màng nó loang lỗ. Như lần trước mình nói, nếu mà lớp màng loang lỗ thì cái hiệu quả của cái kem chống nắng nó giảm xuống rất nhanh. Đó là lý do vì sao mà dùng hàm lượng, có thể dùng hàm lượng kẽm cao rồi nhưng mà chỉ số SPF vẫn thấp và đo ra trên bao bì là thấp như vậy. Kết luận của phần này là không phải là kem chống nắng kẽm hay titan là an toàn. Nếu mà nói cho công bằng thì nếu mà kem chống nắng kẽm titan làm tốt, nó sẽ là an toàn cho da nhạy cảm, cho da em bé. Tuy nhiên rất là khó để làm một cái kem chống nắng thuần kẽm và titan mà có kết cấu dịu nhẹ, ít vệt trắng
Do đó lần tới nếu mà mọi người muốn chọn một cái kem chống nắng kém và titan thì tiếp tục xem xét đó là cái màng ở trên da, cái tester, cái kết cấu. Một điều mang về từ video này đó là mọi nỗi sợ đa số thường đi từ cái nhầm lẫn giữa cái tên và cơ chế, giữa khoa học đằng sau thực sự và marketing. Do đó mình lặp lại ý cũ, lần tới khi nhìn một chai kem chống nắng, mọi người nhìn UV filter là cái gì, tester nó ra sao, có làm cho mọi người bôi đủ bôi lại được hay không, và cái UV filter, giả sử UV filter A đi thì độ ổn định, độ bền quang của nó ra sao. Nếu mà vã vô benzoin rất là kém bền thì nên có octoprilene hoặc là BMT để hỗ trợ nó bền quang và hoạt động hiệu quả dưới ánh nắng.